Q&A thay vì phán xét, hãy đặt câu hỏi. Trước khi đến với lại khách mời Huy, đã xin chúc cho các khán giả một năm mới tràn đầy sức khỏe, nhiều điều hạnh phúc và may mắn. Và như mọi người cũng thường biết thì các chương trình của Dustin on the Go á, thường xuyên phục vụ thức uống có cồn, cho nên là hôm nay đi làm mặc áo dài, Dustin sẽ không lựa chọn tự chạy xe mà mình sẽ có ứng dụng đặt xe công nghệ để tiết kiệm được rất là nhiều thứ và đặc biệt là an toàn nữa. Let's go. Bình thường Dustin đi làm hay là đi dẫn á, thì chỉ có mình ơn nè, không có quản lý, trợ lý hay là tài xế riêng, và cũng đem nhiều quần áo khi mà đi từ chỗ này qua chỗ khác nữa, mặc áo dài nữa, cho nên là mình lựa chọn di chuyển bằng Goka Protect. Và Dustin nghĩ là có 3 cái lý do rất là thuyết phục Dustin. Điều thứ nhất đó là vách ngăn giữa tài xế và hành khách. Điều thứ hai đó chính là mỗi tài xế đều có chứng chỉ tiêm chủng ít nhất 2 mũi và có giấy xét nghiệm âm tính với lại Covid-19. Và thứ ba đó là máy lọc không khí. Máy lọc không khí Sharp này á, có thể chống khuẩn đến 99,4%. Nó có thể ức chế được 99,4% virus SARS-CoV-2 có kết dính trong nước bọt trong vòng 2 tiếng. Và đó là lý do mà Dustin nghĩ là di chuyển bằng Goka Protect nó hiệu quả và an toàn cho công việc của mình. Mọi người có thể go check trong đường link ở dưới description hoặc là comment để có thể sử dụng Goka Protect. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với chương trình Q&A. Thay vì phán xét, hãy đặt câu hỏi. Hello, chào Huy My. Chào anh Dustin. Welcome to Q&A của Dustin on the Go. Finally cuối cùng là chúng ta cũng được ngồi với nhau và uống một vài ly. Một vài ly thôi Một vài ly thôi. Trong chương trình của Dustin on the Go á, thì lúc nào cũng sẽ có rượu để chúc mừng. Vâng. Vậy thì bây giờ Dustin đầu tiên là sẽ giới thiệu cho Huy My và khán giả. Hôm nay Dustin dùng chai Sparkling Rosé của Jacob's Creek. Jacob's Creek là một thương hiệu rượu vang của Úc, được mệnh danh làm thương hiệu rượu vang bán chạy số 1 tại Úc. Có lịch sử hơn 170 năm và liên tục được vinh danh là một trong những thương hiệu rượu vang được yêu thích nhất thế giới. Thì cái dòng hôm nay mà mình sẽ sử dụng ở trong tập này đó là Sparkling Wine, thì em cũng đã từng. Tức là nó hơi có kiểu như có ga đúng không anh? Chính xác, vang sủi bọt hoặc là nó gọi là vang nổ. Cái cách để mà người ta làm ra Sparkling Wine á là người ta lên men 2 lần và người ta sẽ thêm một cái lượng đường và men vừa đủ để mà nó sẽ tạo nên cái khí CO2. Khi mà mình rót ra mình sẽ thấy cái sủi bọt đó. Và nó không làm ảnh hưởng đến cái hương vị của rượu, thêm vừa đủ thôi. Còn cái dòng mà Jacob's Creek Sparkling Wine ở hiện tại thì mình có 2 chai. Đó là Sparkling Rosé, là cái chai màu hồng phớt này nè, là chai hôm nay anh em mình uống. Đúng. Còn một chai Sparkling Chardonnay Pinot Noir. Thì đều là Sparkling Wine, nhưng mà tại sao một cái là có màu hồng, một cái thì có màu trắng như là rượu vang trắng, đố em? Vì thành phần khác nhau. Cái loại nho mà dùng để làm nên rượu Sparkling á thì là nho Chardonnay và nho Pinot Noir. Thì Chardonnay là cái loại nho trắng, vỏ nó thì là màu xanh, còn Pinot Noir là một loại nho đỏ. Nho thì thường là ở trong đều là màu trắng hết, nhưng mà cái vỏ của nó sẽ tạo nên cái màu sắc nếu mà mình sử dụng. Thì tại sao rượu vang trắng người ta không dùng những loại nho đỏ hoặc là những cái vỏ nho mà có màu đỏ? Tại sao lại là vang đỏ? Người ta dùng những cái loại nho mà có vỏ màu đỏ đó để nó tạo nên cái màu đỏ của rượu vang. Còn rosé vẫn dùng cái vỏ của cái Pinot Noir là nho đỏ, nhưng mà với một cái thời gian nhất định thôi, chứ người ta không để lâu, để nó tạo nên một cái màu hồng phớt như thế này. Và Dustin nghĩ là cái dòng Sparkling Wine nó phù hợp với là những cái dịp lễ Tết như là hôm nay. Dustin nghĩ đây là một cái món quà cực kỳ phù hợp cho những người chuẩn bị đến với buổi tiệc tùng hoặc là làm quà tặng cho bạn bè người thân. Và chúng ta sẽ toast. Ok. Rồi đây thêm nữa, nếu như mà trong trường hợp mà mình không có đủ nhiên liệu. Ok. Bây giờ mở cái chai này nó sẽ có một cái tiếng pop từ champagne. Happy New Year! Yeah! Ok. Chúc mừng Huy My đã có một vai trò mới, đó là podcast host.
Vâng. của Cảm ơn anh. Vietcetera. Okay, cheers for that. Cheers. Ra thì đến thời điểm này là em đã quay được 12 tập rồi. Mệt không? Vui không? Cảm giác đầu tiên thì là hơi hồi hộp. Podcast thì cũng là một cái vai trò mà em có quan sát từ rất là lâu ấy. Để nghĩ là mình trở thành một người làm host podcast thì chưa. Lúc đấy thì chị Thùy Minh có liên lạc với em và em cũng muốn thử. Khi mà Dustin nhìn thấy Huy My thì Dustin nghĩ ngay tới một cái chai sparkling wine. Tại sao? Tại vì khi mà em ngửi nó vẫn là một cái chai rượu vang, chỉ có khi uống thì mình mới cảm nhận được cái sủi bọt của nó. Trong cái sparkling rosé này á thì nó sẽ có hương dâu tây, các loại quả đỏ mọng nước, cam quýt. Em thì thực ra là ít uống rượu vang, nhưng mà em thấy rất là thơm, đang rất là thích. Thì khi nào mà mình có một cái dịp để mà mình kiểu ăn mừng cuối năm hội họp thì dùng sparkling, và một cái chai rượu vang thì mình nên uống trong vòng 3-4 tiếng để finish, chứ còn khi mà mình mở ra rồi sau 3-4 tiếng nó sẽ không đảm bảo được hương vị như ban đầu nữa. Cho nên nhiệm vụ của mình là em sẽ cố gắng. đó. Vậy nó mới có thế mọi người. Tí nữa mà anh say quá thì tới em rót. Ok. Một cái điều nữa để nốt cho Huy My lần tới, nhưng mà có uống sparkling wine thì mình có thể nhắm với cái gì? Những cái món như là salad nè, hay là cái món khai vị dành cho khi mà mình uống sparkling rosé. Cái vị ngọt dịu, cân bằng giữa ngọt và chua của cái sparkling rosé nó phù hợp với salad khai vị. Còn nếu mà cái chai mà sparkling chardonnay, pinot noir thì mình ăn những cái món như hải sản, hoặc là phô mai. Lần sau em sẽ mang. Em hôm nay em chưa biết được là mình uống gì. Lần sau em sẽ là người mang. Về Q&A thì em cũng đã có xem một vài tập rồi đúng không? Vâng. Thì Q&A là một cái chương trình mà kênh Dustin on the Go mong muốn là cái cầu nối để kết nối khán giả Dustin on the Go với những người bạn mà Dustin yêu quý. Họ có thể là những người nghệ sĩ hoặc là những người chuyên gia ở nhiều cái lĩnh vực khác nhau. Cái slogan mà Dustin nghĩ là rất là phù hợp với cái thời điểm bây giờ: thay vì phán xét, hãy đặt câu hỏi. Đó là tại sao mình mong muốn mọi người khán giả khi mà lướt qua kênh Dustin on the Go, Facebook hay là bất kể một cái mạng xã hội nào, thay vì bạn coi một cái đoạn video cắt ngắn và bạn đánh vài dòng comment và đánh giá một ai đó, thì hãy đặt một câu hỏi thật hay cho họ đi. Em rất vui khi mà được anh mời đến để trả lời câu hỏi, tại vì đúng là như anh nói, kiểu em cảm giác là bây giờ ở trên mạng xã hội thì cái việc phán xét nó dễ. Và công việc Thông podcast thường. host nó cũng giúp cho Huy My mình sẽ phải đặt câu hỏi nhiều hơn. Khi mà làm host em muốn mọi khách mời đến phải thật thoải mái và chia sẻ mình thật là nhiều. Nhưng mà mình luôn sợ là mình nhỡ mình hỏi sai một cái gì đấy thì nó lại mang tính chất phán xét. Cái đấy là cái sợ nhất khi mà em làm, nhưng mà cho đến nay thì may mắn là đấy, sau ngân đấy tập thì cũng không vấn đề gì lắm. Anh sẽ chia sẻ cho em một cái tip. Em muốn đặt một câu hỏi cho người ta nhưng mà em sợ người ta nghĩ là em phán xét thông qua câu hỏi đúng không? Thì em hãy hỏi là có nhận định cho rằng nếu có người cho rằng. Ok. Chúng ta sẽ đến với Q&A này với những câu hỏi mà các khán giả yêu mến của Dustin on the Go và Huy My Productions đã gửi về cho tụi mình, và mình đã lọc ra những câu hỏi hay nhất để gửi đến Huy My trả lời. Và sau khi xong hết phần Q&A, Huy My sẽ giúp Dustin chọn ra một câu hỏi mà bạn thấy ấn tượng nhất. Vâng. Và người khán giả đặt hỏi đó sẽ có quà. Wow. Quà là gì thì cuối chương trình mình sẽ biết. Ok, are you ready? Let's go. Câu hỏi đầu tiên, Bích Loan đặt câu hỏi như sau: anh Huy Me gắn liền với những năm tháng cấp 3 của em, với đám bạn em luôn đó. Nhớ hồi đó nhà em chưa lắp mạng, cho nên đứa bạn em rủ sang nhà nó xem vlog của anh, mà xem cái là ghiền luôn, rồi chiều nào đi học về cũng qua xem nè. Cá nhân em thấy tuy bây giờ anh Huy My ít ra video trên kênh của mình, nhưng video vẫn chất lượng và nhận được hàng loạt comment yêu thương từ người xem. Em lướt còn thấy hiếm có comment nào tiêu cực luôn. Anh thấy điều gì ở mình hoặc là content của mình giúp cho anh có được sự kết nối lớn và gắn bó lâu dài với khán giả thế ạ? Em nghĩ một phần là vì cách em chia sẻ. Em không ngại chia sẻ những cái điều không nhiều người ở trong thời điểm đấy sẽ chia sẻ những chuyện kiểu như thế. Đó chính là cái đột phá. Một phần nữa là em thích dùng
Âm nhạc, em nghĩ là cái đấy làm mọi người nhớ đến nhiều hơn. Yếu tố mà anh thấy các bạn rất thích Huy My đó là Huy My chửi bậy nhưng vẫn biết và cứ chửi ở trong vlog. Vẫn có ở một khoảnh khắc này kia, nhưng mà em luôn muốn là tạo cho mọi người một cảm giác kiểu thoải mái. Và có thể một điều nữa là em không quá hay động vào những cái topic xã hội, mà em nghĩ là em hay nói về những cái cá nhân Trải nghiệm nhiều hơn. Nhưng mà có thể là vì mình nói cái chuyện cá nhân của mình thôi, nhưng có thể có một người nào đấy ở xa họ cũng nhìn thấy bản thân ở đấy, thì em nghĩ là cái sự kết nối là nó ở đấy. Gần đây thì Dustin xem cái thích thú của Huy My, Dustin rất ấn tượng là bởi vì nó không chỉ là vlog như ngày xưa mà nó kết hợp được hội họa, thì đó là một cái level mới của vlog. Mình thấy được anh chàng Huy My có rất nhiều đam mê. Xem đến lúc mà có bố của Huy My vào phỏng vấn nữa rất là dễ thương. Cái việc mà Dustin thấy là Dustin không làm được đó là nói chuyện trước camera một mình. Không làm tốt được bằng là mình nói chuyện với người khác. Thực ra em đâu làm tốt đâu, edit rất nhiều. Em cắt gì? Em edit rất nhiều, em jump cắt luôn đấy, chứ không phải là cắt theo kiểu là chuyển máy hay gì cả. Em nghĩ cá nhân em không phải một người giỏi trong cái việc truyền đạt cái ý của mình bằng lời. Khi mà em làm video thì em có sự sắp xếp. Nhiều khi em quay rồi, em có thể sẵn sàng quay lại cái đoạn đấy chỉ vì là em cảm thấy là em nói hơi bị dài, hoặc là em nói nó chưa đúng cái ý đấy, hoặc là em phải cắt. Huy My tự nhận đó là âm nhạc. Huy My là một người đam mê sử dụng các cái thể loại nhạc khác nhau rất là nhiều và phong phú, chứ không phải chỉ đơn giản là lên mạng search nhạc podcast. Dạ, và phải trả giá về điều đấy. Tại vì là dùng nhạc bản quyền. Từ xưa đến giờ là em là một trong những người mà sẵn sàng hy sinh doanh thu kiếm được trên một cái video chỉ vì là em thích một cái bài nhạc. Và em nhất quyết là em không dùng nhạc không bản quyền, tại vì là em có cái idea là tôi sẽ dùng nhạc như thế cho cái đoạn này. Và đánh bản quyền thì tôi vẫn dùng. Tiền chia cũng được, hoặc là lấy hết tiền tôi cũng được, ok. Thông thường là không có vụ tiền chia rồi đó. Ngày xưa có nhá, ngày xưa là có những bài mà sẽ chia với cái người mà chủ của cái bài đấy. Có nghĩa là cái việc mà kiếm doanh thu từ YouTube, từ Facebook hồi đó nó không phải là ưu tiên của Huy. Đấy không phải là cái gọi là nguồn chính, tại vì là em sẽ làm ở bên ngoài nhiều hơn. Anh gặp rất là nhiều người ta hỏi anh nên làm gì? Mình làm YouTube. Trời ơi, vậy là kiếm nhiều tiền lắm phải không? Nghe nói gì mà mấy chục triệu, mấy tỷ view gì đó là kiếm được nhiều tiền lắm phải không anh? Em nghĩ sao? Tùy cá nhân, nó có thể đúng. Tại vì là cái lượng view khác nhau ở mỗi kênh thì theo như cái kiến thức gọi là hạn hẹp của em. Ví dụ như kênh của em thôi thì là một cái kênh mà thực ra là không phải quá nhiều view, nhưng mà nó có một cái tỷ lệ tốt đấy, vài trăm ngàn view thôi thì cũng có thể ngang với một cái kênh mà nó được nhiều view hơn. Cái sự khác nhau đấy là nó ở mỗi kênh, và em nghĩ là do nội dung hoặc category gì đó. Em vừa ngồi podcast với cả 1977 thì hai anh cũng có chia sẻ là đấy, có những cái lời đồn không đúng nhất về hai anh ấy. Mấy thằng này bây giờ giàu lắm, trăm tỷ các thứ, thì mấy anh ấy bảo là không có. Yo! Trước khi chúng ta đến với câu hỏi thứ 3. Câu hỏi tiếp theo đến từ một người mà có thể là em biết đây. Ok. Anh đọc câu hỏi trước rồi đọc tên sao được Ok. Là một vlogger lâu năm. Huy My gần như lớn lên cùng những sự phán xét và trông đợi của mạng xã hội. Có giai đoạn nào Huy My cảm giác hơi mất kết nối với cái tôi creator của mình, lăn tăn giữa suy nghĩ mình nên sáng tạo những thứ mình thích hay mình cần đi theo trend, xu hướng, ý kiến của các fan? Làm thế nào để Huy My bắt đầu vượt qua những suy nghĩ đó? Câu hỏi đến từ Uy Lê. Wow. Thì có, em đã có những suy nghĩ như thế. 4 năm trước đi là cũng có những giai đoạn là mình cũng thử challenge, ví dụ như là chơi những cái game mà đang hot này. Có một đợt là chơi cái game mà hét lên đấy để cho cái con này nó nhảy ấy. Nhưng mà sau khi em thử rồi ấy, thì em biết là em không thích. Có thể đây là những thứ mà thỉnh thoảng mình làm một vài cái để vui cùng mọi người ấy, tại vì tính em ham vui. Nhưng mà nếu mà để làm như thế hàng ngày, hàng tuần, thậm chí là lâu dài hơn, biến nó thành một cái chính trên kênh của mình, em nghĩ mình không có khả năng làm điều đấy. Mình có khả năng làm được một cái video như thế hay, nhưng mình không thể nào làm nhiều video như thế trong một thời gian dài được. Vậy thì mình cứ làm cái mình thích trước cái đã. Vâng, em chiều bản thân mình khá nhiều khi mà liên quan đến chuyện làm video, tạo ra một cái sản phẩm. Tại vì là đấy là cái mà em thích nhất từ lúc 19 tuổi, là 9 năm sau, bây giờ em 28. Em làm 9 năm rồi hả? Vâng. Thì em cũng không làm nhiều đến mức đấy. 9 năm thì nghe nó kiểu nhiều, nhưng thực ra cái lượng video của em trong 9 năm người ta có thể làm được gấp 5 lần.
để mà nói về hài lòng với tất cả những điều mình đã làm được ấy, thì chưa. Nhưng mà hài lòng với những cái video mình đã làm ra thì có. Là mình cũng happy một phần là cái chuyện mình được làm cái mình thích và mình làm rồi, nhưng để mà nói về hiệu quả công việc hay là hiệu quả về bán hàng kinh doanh, đúng rồi, đấy thì có lẽ là chưa được. Ok. Chưa được so với một người ở tuổi mình. Nhìn xung quanh thì thấy mọi người chăm chỉ hơn mình. Đấy là điều em nhận ra cũng lâu rồi, 2 năm nay. Cái cuộc gọi mà mình đến gặp hôm nay, anh cũng nhớ là Huy My nói là Huy My bắt đầu có những cái thay đổi nhiều về quan niệm cá nhân, về cách suy nghĩ về cuộc sống, là do đến tuổi hay là do một cái yếu tố nào? Em cũng không biết là do đến tuổi hay không, tại vì là ngày xưa ấy, cái hồi mà em 25 ấy thì em suy nghĩ như một thằng 22. Tức là luôn luôn bị delay ấy. Xong rồi đến lúc em 26 thì em vẫn 22. Nhưng mà đến lúc em 27 ấy thì đùng một phát là em 25. Anh hiểu không? Cái cảm giác này như thế. Hơi trẻ trâu hơn so với cái tuổi của mình một chút. Nhưng mà mình có những cái suy nghĩ mà trước đây mình chưa bao giờ có. Em có ekip không? Không. Một mình em? Ngày xưa thì thực ra cũng có thời gian là em có. Em làm việc với chị quản lý này. Thì cũng có một ekip nhỏ, một vài bạn đi quay cùng. Nhưng mà thời gian đấy thì em không làm video đủ nhiều để mà cái đấy nó kéo dài được. Thế là về sau thì cuối cùng là vẫn là mình em. Em thấy như vậy tốt hơn? Em nghĩ không. Không đúng không? Khi mà có một ekip thì anh sẽ làm được nhiều hơn rất nhiều. Làm một mình nó chỉ đến một cái mức nhất định thôi. Hoặc là nó chỉ ở trong một thời gian ngắn thôi. Nó không kéo dài được. Không biết là có phải vì cái câu này không? Em nghe ở đâu ấy. Bây giờ em còn chả nhớ là em nghe ở đâu. Có cái đứa trẻ ở trong bản thân ấy thì là người đấy sáng tạo. Thế xong em cứ vin vào cái cớ là thì kiểu mình kiểu muốn sáng tạo hơn, mình sẽ kiểu cứ trẻ con như thế cũng được. Đến một lúc ấy mình cũng thấy là mình phải biết nhiều thứ hơn ấy, trong tất cả mọi thứ, không phải trong công việc, level up lên đấy, chứ nếu không thì mình sẽ kiểu bị hâm. Chúng ta ai cũng có một đứa trẻ trong người, chứ không phải là người nào có đứa trẻ thì người ta sáng tạo hơn. Anh nói đúng, nhưng mà có những người thì cái đứa trẻ to xác hơn đấy, tức là nó thống trị nhiều hơn cái phần cư xử của người đấy. Ai để cho đứa trẻ nó xuất hiện nhiều hơn, lâu hơn thì trông có vẻ như là họ yêu đời hơn. Chứ còn ai cũng có một đứa trẻ, chỉ là họ giấu đi thôi. Ai giấu đi giỏi hơn thôi. Câu hỏi tiếp theo. Câu hỏi đến từ một khán giả giấu tên. Tại sao giấu tên? Sợ đấy. Tại vì hỏi tình dục hay tình yêu. Wow, hai cái này nó phải liên quan đến nhau. Em là người không tin vào chuyện là tình dục mà không có tình yêu. Thời trẻ có thử, không thích. Không work. Em nghĩ em đủ lớn để nói về những chuyện này. Đây là chương trình dành cho người 18 cộng. Yes. Em nghĩ là khi mà em ở với một người mà em thực sự yêu ấy, ít nhất là kiểu mình phải có một cái cảm giác gì đó trước khi mình đến với chuyện đấy. Còn nếu không thì nó sẽ cảm giác không thoải mái đâu nhé. Thế nếu mà lúc mình ở với một người mình yêu nhưng mà mình lại không có cảm hứng tình dục thì sao? Nhưng cái đấy em nghĩ là nó sẽ xuất phát từ tình yêu trước. Đối với em ấy là tâm lý là quan trọng. Ok, mình vẫn có thể gặp một người mình chỉ hơi thích, mình vẫn có thể have sex, nhưng mà nó sẽ không bao giờ thích bằng với một người mà sau đấy mình có thể nói chuyện và cười đùa tiếp. Em cho chắc chỉ được tầm 15 phút là cùng người đó, thì nó còn hàng tiếng sau đấy nữa. Ngày xưa em đã từng đọc ở trên mạng một cái câu chuyện, bây giờ mới được nói đấy. Ngày xưa em hay thích đi chơi bohem, có một cái pub Sài Gòn, và đấy là thời gian đấy em công nhận là em ở đấy rất nhiều. Và cái chuyện là ok kiểu đến đấy gặp gỡ ai hay là xin số người khác, có, em xác nhận là có. Hồi đấy là em có gặp ex của em ở đó. Và gặp ở đấy thôi, chứ về sau làm quen là ở một chỗ khác. Nhưng mà khi mà lên mạng em đọc được một câu chuyện là thằng này suốt ngày đi lang chạ xin số xong sang bàn người khác, xong rồi xin số của ex của em lúc đấy, và còn suýt bị người yêu nó đánh. Tức là kiểu mọi người kiểu biên kịch ấy, chính là em phải thuê những người đấy về viết kịch bản cho em. Cho video của em. Đấy là một câu chuyện không có thật. Nhưng mà khi mà cái bình luận đấy được đăng lên ấy, rất nhiều like, em tức vãi, nhưng mà em không biết làm thế nào để thanh minh được. 2 năm sau em ngồi đây thanh minh. Em là một thằng bị giải thích. Ngày xưa kiểu mọi người nói một cái gì đấy oan ấy là khóc, hoặc là những lúc nào mà nín khóc được rồi mọi người lại bảo đấy thằng này lại chuẩn bị chảy nước đai mắt rồi. Thế là lại khóc. Không nhịn được. Nhưng mà bây giờ thì kiểu chắc là lì hơn. Có thể 2 năm vừa rồi là nặng nhất, còn đến bây giờ thì chắc là đỡ hơn. Mà này, cái chuyện đi xin số bình thường mà, có gì đâu. Đúng. Em thấy bình thường. Đúng. Em thấy là điều đấy em có thể làm được thì em mới làm. Em chưa bao giờ kiểu tự nhiên thấy một người mà có đi với bạn trai hay là một người đang ở trong relationship, em không bao giờ kiểu tiếp cận những người như thế.
Nhưng bây giờ thì không được. Là vì có người yêu. Vậy thì cho chúng ta đến với câu hỏi tình yêu. Ôi. Tới liền luôn, không báo trước đâu. Bình tĩnh không? Không. Uống cho bình tĩnh. Và chúng ta đến với câu hỏi tiếp theo. Tâm Như: dạ chào anh, em thắc mắc là anh có đọc những bài viết trong các group viết về chuyện tình cảm và đời tư của anh không? Lấy liền luôn. Sau nhiều ồn ào thì anh có cái nhìn như thế nào về những gì người khác nói về mình? Để mà nói thật thì là mình có vào đọc những cái bình luận đó, nhưng mà trước đấy em không quan tâm nhiều đến những cái câu chuyện như thế. Chỉ là khi mà đến lúc mình bị những người bạn của mình nói là ê mày đang bị nói này, gửi cho em, thì em mới vào đọc. Sau khi đọc rất là nhiều thì có một chút cảm giác là mọi người nói cũng có phần đúng. Những cái mình sai mình biết, mình không thể nào mà nói là tôi không sai gì. Có những cái là hiểu lầm. Sau tất cả, cái may nhất đấy là mình cũng khá trẻ, chưa đến nỗi quá già để thay đổi. Sau tất cả thì là mình học được. Em có nghĩ là một khi họ đã có những cái comment mà em cảm thấy là mặc dù em không thích nhưng mà nói đúng, em có nghĩ là em có nghĩa vụ phải xin lỗi khán giả một cách nào đó? Tự vì khi mà họ đã lên tiếng gì, dù là không phải chuyện của họ, nhưng mà hình ảnh của mình trong mắt họ nó có một cái phần nào đó bị sứt mẻ. Cái đấy thì em biết, tại vì là sứt mẻ thì là mình chịu mà, mình hiểu điều đấy. Chuyện cá nhân là em rất ít khi thích. Nếu mà nó có vấn đề ấy, lúc vui vẻ thì không sao nhé, đăng ảnh thứ lên chia sẻ thì em không ngại gì cả. Nhưng mà khi mình chia tay, em cũng đã từng thấy rất nhiều người là khi chia tay xong thì cũng lên thông báo là bọn mình bây giờ đã ấy. Em không muốn làm điều đấy một chút nào. Sau tất cả ấy, thì em nghĩ lại bây giờ ước gì em làm thế thì chắc là nó sẽ không bao giờ xảy ra chuyện gì khác. Tại sao mà chúng ta khi chia tay phải công khai? Tại vì khi chúng ta yêu nhau, chúng ta công khai và chúng ta được lợi thì từ cái việc công khai tình yêu đó. Em không biết là được lợi ở đây là được lợi gì. Ví dụ em đang công khai em yêu một cô A, một nhãn hàng B á, rất là thích cặp đôi A và Huy. Nhãn hàng này mong muốn là bạn sẽ đồng hành với nhãn hàng để kể về câu chuyện tình yêu của bạn. Bạn sẽ được trả tiền, bạn sẽ có nhiều người yêu mến cặp đôi của bạn. Thì đến lúc mà em lỡ chia tay thì đặt chẳng hạn đồng ý là bây giờ em phải công khai là em đã chia tay. Em không phải người nghĩ về chuyện là được lợi khi mà mình yêu một người. Nếu mà mọi người nói gì về mình ấy, thì em nghĩ là mình cũng đã tạo ra cho họ một cái gì đấy để mọi người nghĩ như thế. Có thể là mình không cố tình, hoặc là do cái tính cách của mình. Một phần là do mình, chắc chắn lắm, thì đó là trách nhiệm của mình. Đó, phải từ mình trước. Bản thân mình cũng phải có một sự thay đổi với những cái mình sai. Ngày xưa em nghĩ ít, bây giờ em nghĩ nhiều hơn. Câu hỏi tiếp theo là một câu hỏi video. Ôi, You ready? từ người quen hay không? Xin chào quý vị đang xem chương trình, mình là Phở Đặc Biệt. Thì hôm nay mình nhận được lời mời của bạn Dustin để mà hỏi một cái câu hỏi cho một bạn YouTuber tên gì nhỉ? Huy Me. Mình cũng không biết bạn ấy là ai, nhưng mà mình coi interview của bạn ấy thì mình thấy bạn cũng không nổi tiếng gì cho lắm, nên thôi mình đặt câu hỏi đại nha. Thì hỏi gì tình yêu đi, tình dục gì đó đi. Bạn có bao giờ mà trên bảo mà dưới không nghe chưa? Và lúc đấy là bạn bao nhiêu tuổi? Cảm ơn bạn. Cảm ơn Phở Đặc Biệt. Ủa, hỏi quá sức tưởng tượng luôn. Cảm ơn anh Fato. Biết phải không? Biết. Bạn nói bạn không biết Huy Me là ai nữa. Em cũng mới quen anh này, chứ bảo rồi không nghe. Vào một hôm rất say. Và đây, quay trở lại cái câu hỏi trước đó của anh. Tình dục hay tình yêu? Một người em mới quen. Vậy luôn. Và lúc đấy em rất là nhát. Em chưa bao giờ như thế cả. Đấy là lần đầu tiên uống rất là say. Xong rồi tự nhiên thấy kiểu Lần đầu tiên mới biết là uống say là lần đầu tiên em bị thế. Tức là chưa bao giờ. Mấy tuổi? Lúc mới vào Sài Gòn, lúc tầm 22. Cũng không trẻ người non dạ lắm đâu. Không, nhưng mà đối với em thì cũng không phải là kinh nghiệm đi. Ít nhất là không như bây giờ. Yeah. Ngượng, tại vì là nghĩ là kiểu thứ nhất là mình nghi ngờ bản thân. Cái đấy là cái đầu tiên. Thứ hai là mình sợ người ta sẽ kiểu ôi hôm nay kìa loan nó ra, loan cái tin nó ra. Về sau thì cũng may là chắc không vấn đề gì và em không sao cả. Tâm lý là rất quan trọng. Tại vì là nhiều khi mình bị hồi hộp quá, và về sau này ấy, khi mà em nói chuyện với nhiều người ấy, ví dụ như anh Fato ấy thì em mới thấy là hóa ra là mình không phải người duy nhất bị như thế. Mỗi người đều có một cái trường hợp mà gặp một người hay là vì một cái trường hợp đấy bị. Hoàn toàn là không phải là vì bệnh lý hay là
gì cả, nó chỉ là tâm lý. Trong một mối quan hệ có đôi khi một người nhiều nhu cầu, một người lại ít nhu cầu, cũng có thể gây nên cái tình trạng đó, thì em nghĩ sao? Em thì chưa gặp, mình thích là Thích được là và ok. thích cũng ok, không bị kiểu chênh quá mức. Còn nếu không thì sẽ rất là lao lực. Thế em nghĩ gì về người đặt câu hỏi? Đúng là như kiểu là một ông anh, mà cũng là một người bạn rất là thân. Từ cái lúc mà em làm YouTube, chắc là quen nhau cũng gần 10 năm. Thế cái câu hỏi này là người ta đã biết câu trả lời rồi hay là người ta không hề biết Biết, nhưng vẫn hỏi? biết rồi. Tại vì em kể hết. Em kể hết cho tất cả bạn những câu chuyện này là mình cũng có thể chia sẻ mà. Kể cả câu chuyện nó hơi xấu hổ nhưng mà mình kể biết cho nên là hỏi. Không sao. Nhưng mà anh có thể hỏi em về Facto nếu trong tập sau hay là những tập tiếp theo. Ok. Đấy. Được. Em có nhiều câu hỏi. Thế bây giờ thế nào? Em có thể đặt ngay câu hỏi cho Facto bây giờ. Để Facto có thể... Ngay bây giờ á? Thôi để tập sau đi, em tỉnh hơn em sẽ có những câu hỏi hiểm hóc hơn. Đồng ý. Cảm ơn và đặc biệt. Câu hỏi tiếp theo đến từ khán giả fan girl của anh Huy My. Hiện tại anh định hướng bản thân mình theo phong cách như thế nào? Mở ngoặt về định hướng sự nghiệp hay là lifestyle vân vân. Hay anh có hình mẫu lý tưởng nào mà hiện tại anh hướng đến hay không? Qua những trải nghiệm, những thay đổi đã qua, anh thấy hài lòng bao nhiêu % về bản thân của hiện tại? Về cuộc sống mà anh đang có. Em không phải là một người giỏi plan, sắp xếp cho mình một cái hình mẫu hay là một cái định hướng kiểu rõ ràng để mình theo. Nhưng mà em có thể nói cho bạn với anh về những cái hình tượng mà em rất thích, em rất hâm mộ. Em thích Leo. Leo chỉ có một Leo thôi. Ví dụ trong phim mình rất là kiểu thần tượng với những gì mà ông ấy làm được. Denzel. Denzel Washington. Denzel. Bây giờ em đang rất thích Brad Pitt nhé, mặc dù ngày xưa không. Sau rất là nhiều năm thì bây giờ em mới nhận ra là kiểu Brad Pitt rất là ngầu luôn. Nói chung về diễn viên thì nhiều, nhưng mà về lifestyle thì những người đấy là ở một cái kiểu khác hẳn. Về cuộc sống thì em nghĩ là em đang cố gắng kiểu hoàn thiện hơn thôi. Tức là cái việc đầu tiên trước mắt là bớt béo. Đó, đấy là việc đơn giản nhất mình muốn làm trong năm sau. Và bây giờ mình đang bắt đầu. Cái mập là do mình cảm thấy mình mập, mình khó chịu, mình cần phải thay đổi, hay là do bạn gái mình nói, hay là sao? Tất cả mọi người xung quanh mình nói. Như có chị thể Thùy người Minh đúng không? lạ lạ hơn thì có thể sẽ nói như chị Thùy Minh có là một người này. Ví dụ như khi lần đầu em quay podcast xong chị bảo là cả cái camera chỉ thấy toàn thịt. Kiểu cái mặt chỉ thấy thịt thôi ấy. Nó là vấn đề tại vì là em có thấy nhưng mà thay đổi nó khó. Tức là em có thể giảm được khoảng 1 cân nếu mà em cố gắng, đúng không? Kiểu chạy rồi ăn uống khác đi. Nhưng mà em chỉ cần thả lỏng khoảng 2 ngày thôi là em đã thấy khác rồi. Chắc là từ lúc bước sang tuổi 27 ấy, cái chuyển hóa trong cơ thể mình nó chậm lại hay sao ấy. Sau 30 là còn Thế tăng nữa đấy. Thế thì anh chia sẻ với em, anh cũng là một người dễ béo. Rất dễ béo và anh cũng là foodie. Nỗi khổ. Và anh cũng là a drinker. Hello, đúng không? Hello. Anh đã nhận ra được cái điều là giảm cân không phải là vấn đề, mà là tập luyện để tăng cơ, giữ cân nặng, giảm mỡ. Nó giống như là phức tạp hơn là mình chỉ nghĩ là bớt béo là phải giảm cân, không có. Vậy thì cái cách thức để tăng cơ giảm mỡ nó cũng có nhiều cái hơn là mình nghĩ là chỉ cardio, chạy bộ, bớt đường thôi, không phải là cắt hoàn toàn. Tức là em không tin vào cái chuyện là cắt. Tại vì là nếu mà anh cắt ấy, anh chỉ cắt được 1 ngày, 2 ngày thôi. Anh không thể nào như thế mãi mãi được. Đúng. Anh phải có một cái gì để nó cân bằng mà anh ăn được liên tục. Như vậy em tin vào điều đấy nhưng mà làm thì vẫn khó. Ok, em có thể khó. Okay, nếu như mà em thực sự serious có thể thử kick fit, Muay Thái, những cái môn mà mình vẫn là tập thể dục anh đang tập. Nó không phải là để thi đấu, mà những bài tập để luyện những cái kỹ năng, những cú đá, những cú đấm của cái môn Muay Thái. Nhưng nó xả stress. Đúng. Và đặc biệt là gì biết không, khi đi tập em đeo găng vào và em không có cơ hội cầm điện thoại để bấm để chụp hình selfie nữa, không có chụp hình trong gương nữa. Em rất muốn thử Muay Thái. Nhưng mà là kick fit thôi. Kick fit có nghĩa là đó là fitness. Ok. Câu hỏi tiếp theo, tâm sự. Đến từ Henny. Trên một talk show anh có nói là đặt cột mốc cho mình trước 30 tuổi. Anh muốn để lại một vai diễn mà được mọi người công nhận mình ở một cương vị là một diễn viên thực thụ trong lĩnh vực điện ảnh. Nhưng anh có tâm sự ngắn với anh Dustin rằng việc được chú ý hoặc công nhận trên mạng xã hội đã không còn là niềm vui và sự hứng thú như ngày xưa. Điều này có hơi mâu thuẫn không? Anh có bao giờ cảm thấy chông chênh trong hành trình của mình giữa hội họa và điện ảnh? Nếu được chọn, 1.
thì anh sẽ chọn theo đuổi lĩnh vực gì, hay muốn cân bằng phát triển cả hai? Cảm ơn Henny đã gửi câu hỏi đấy cho mình, câu hỏi mà khiến mình suy nghĩ. Ngay lập tức em nhớ luôn cái câu đấy là ở đâu, là ở Have a Sip của chị Thùy Minh. Mong là đến năm 30 tuổi mình sẽ được một cái bộ phim mà được khán giả công nhận, hoặc là ví dụ như một cái vai diễn mà mình có thể làm rất là tốt. Nhưng mà cái công nhận ở đây ấy, nó không đồng nghĩa với cái việc là mình phải được ầm ĩ ở trên social media hay là cái gì cả. Kiểu như là mình sẽ trở nên nổi tiếng vì cái vai đó hay gì. Nhưng nó là một điều gì đấy, ví dụ như những người làm trong nghề cũng đồng ý với điều đấy. Thế là đủ để cho mình có những cái bàn đạp để tiếp tục trong sự nghiệp người diễn viên, thì không bao giờ nó dừng lại ở cái phim đấy. Phim Mà sau người phải ta luôn luôn đúng rồi, hay hơn phim nó trước. phải tốt hơn. Thế thì mình dẹp qua hết tất cả sự công nhận social media, dẹp qua sự công nhận của giới chuyên môn. Em có hài lòng với những cái phim mà em đã đóng không? Cũng không hẳn. Bản thân em là một người xem phim rất nhiều. Có những lúc mình cảm giác ở trên set mình làm ổn, nhưng mà đến lúc mình lên mình nhìn toàn cảnh ấy thì mình thấy là có nhiều cái nó chưa được. Chọn giữa hội họa và điện ảnh. Hiện tại thì khó, thật sự khó. Cả hai. Tham. Đang là cả hai. Ngày xưa thì em luôn nghĩ là nếu mà có cơ hội mà được trải nghiệm làm phim, được đóng phim, em sẽ thử. Tại vì biết đâu nếu mà em bỏ qua cái cơ hội đấy, cái lúc đấy, lúc em 22 tuổi, thì đến lúc em 45 tuổi hay lúc em 50 tuổi, lúc em 60 tuổi em không có cơ hội làm điều đấy nữa. Vẽ em có thể, em già, em còn thời gian để em quay lại với nó. Bộ phim đầu tiên của em là Siêu Trộm đúng không? Vâng, hồi em 22 tuổi. Anh có đi xem phim đó. Vâng. Một gương mặt rất mới luôn. Và đóng cạnh với Suboy. Đúng. Suboy, chị Minh Kết, PT, bé Thanh Mỹ với anh Mai Thế Hiệp. Thế thì em nói là phim đó em hài lòng bao nhiêu % về vai diễn của mình? Phim đấy thì rất tự hào. Nó là một cái mà em không bao giờ quên. Độ hài lòng ấy thấp. Bây giờ nhìn lại ngại, non quá. Điều mà em cho cái sự tôn trọng cho bản thân mình thời điểm đấy là em dám. Hàng trăm người ở một cái đoàn phim mà em không biết một cái gì cả, mà em vẫn dám đứng đấy em diễn cho mọi người xem, kể cả fail hàng chục take hay như nào đấy. Anh thích dùng từ xông pha. Xong hồi đấy là đúng như thế đấy, tức là em là người chủ động trong cái việc đấy hơn. Tức là em được mời đi cast thôi, khi mà cast là không nhận được kết quả, em chủ động em nhắn tin cho anh Hàm và em nói là em sẵn sàng cố gắng hết sức của em nếu như mà anh cho em cơ hội. Em có thể không biết gì, em không kinh nghiệm, em nhận luôn điều đấy, nhưng em sẽ cố khi nào mà kiểu không đến nữa thôi, hết sức. Sau Anh rồi nghĩ không là rap bị xin. thường là vậy, xin nhưng mà không rap hả? Mãi sau mới nhắn lại 2 tuần sau. Không sao Lúc cả. đấy là em chết trong lòng. Người ta thường ấn tượng bởi những người mà dai, nhây. Em sẽ còn nhiều cơ hội để mà va chạm và sai nhiều nữa, nhưng mà đừng bỏ cuộc là được. Vâng. Nếu mà em thật sự chọn thành diễn viên ưu tiên hơn. Tại vì nó sẽ thử thách hơn. Chuyện vẽ thì nó đem lại cho em một cái sự cân bằng. Có những thời gian rất bận hay làm những project khác hay làm phim, sau đó mình vẫn có thể về nhà, mình có thời gian mình Đương nhiên vẽ cho mình. đâu có ai làm chỉ có một việc trong cuộc đời đâu. Và câu hỏi tiếp theo là một câu hỏi video. Ok. Lại nữa. Lại nữa. Uống lấy bình tĩnh, uống lấy bình tĩnh. Ok. Wow, không biết câu gì. Mời em. Anh trưởng. Ok. Chào Dustin on the go và Huy Mi. Anh có một câu hỏi cho Huy Mi là cái điểm giống và khác nhau giữa hai show Dustin on the go và Have a Sip là gì? Ui, câu hỏi đậm chất JV. Rất là đậm chất JV luôn. Chất JV. Muốn nghe liền hai câu hay là muốn trả lời câu hỏi một trước? Xem tiếp câu tiếp theo luôn. Giữa tình yêu và sự nghiệp thì nếu chỉ được bắt buộc phải chọn một thì em sẽ chọn cái gì? Một câu hỏi cũng rất JV. Đúng, rất JV mà thần thái cũng rất là JV. Chị Thùy Minh có nghe không ạ? Thích lắm. Câu hỏi đầu tiên là điểm giống và khác nhau giữa Dustin on Go và Have a Sip. Điểm giống nhau, mình được uống, nói chuyện. Khác nhau thì có lẽ là show Q&A của anh có nhiều câu hỏi hơn từ những người khác. Ngoài cái chuyện là người host đặt câu hỏi ra thì anh tìm những người liên quan đến khách mời, những người bạn, những người biết rất nhiều thứ về khách mời và cho người ta đặt câu hỏi. Đấy là một cái rất là hay. Anh mà làm này sớm hơn thì em sẽ ăn cắp cái phong cách này và dùng của em. Người ta có câu mà good artist thì copy, còn great artist thì steal. Đây không phải là format chỉ có một mình anh mà là của team Dustin on the go của Richard nghĩ ra, và anh thấy là tuyệt vời. Anh Richard là một người nghĩ ra nhiều format mà cảm thấy là
nó click với lại Dustin vô cùng. Còn câu hỏi thứ hai của anh JV, giữa tình yêu và sự nghiệp. Đúng Câu rồi. này khó. Thật sự thì em là một người mơ mộng, em luôn thiên về tình yêu hơn. Em là cung gì? Em song ngư. Ôi đúng rồi. Từ cái hồi em đi học ấy, đầu em đã ở một chỗ khác rồi. Tức là khi em ngồi trong lớp là đầu em đang tưởng tượng về một nơi tốt hơn là trường học. Khi em thích cái gì em sẽ thích một cách kiểu điên cuồng, nhưng mà khi mà em không vui hay không thích thì đầu em luôn luôn tưởng tượng có thể mình đang ở một chỗ khác, hoặc mình làm cái gì khác, hoặc mình nghĩ về một cái câu chuyện khác. Xưa nay ấy, cái tính cách em nó ảnh hưởng đến em trong cái chuyện là tình yêu sự nghiệp. Tức là em luôn thiên hướng về tình yêu nhiều hơn. Đôi khi để cái điều đấy nó ảnh hưởng đến công việc của mình. Nhưng mà nếu mà để chọn đấy, chắc sẽ phải chọn sự nghiệp. Nhưng mà đấy là mình nói mình chọn thôi. Còn cái cách mình thực hiện ấy, chưa biết như nào. Em có tin vào hôn nhân không? Em tin một phần thôi. Thế em có bắt buộc là em phải có một cái hôn nhân sau cái mối quan hệ không? Tương lai ấy là em muốn có một gia đình chứ, kiểu một nơi để mình về. Nhưng mà thời điểm bây giờ thì không. Có cần nhất thiết là người đàn ông trong cái mối quan hệ hôn nhân đó phải vững về sự nghiệp trước không? Em nghĩ là nên. Còn nếu mà không thì sẽ rất là khổ. Có nghĩa là nó cũng phù hợp với lựa chọn của em. Vâng. Em ưu tiên sự nghiệp. Chỉ chọn một thôi ấy, thì em sẽ chấp nhận hy sinh một thứ. Chắc em sẽ chọn sự nghiệp. Và cũng không ai đánh giá đâu nếu như mà em thay đổi lựa chọn. Đúng. Cảm ơn anh. không ai đánh giá nếu em thay đổi lựa chọn. Tức là nếu mà giữa chừng em vì tình yêu em có một cái ảnh hưởng gì đến sự nghiệp thì em nghĩ là nếu mà em thấy xứng đáng, vấn đề là em ấy, em cảm thấy là điều đấy em hài lòng thì là được. Vậy đây là câu hỏi mà tớ xin cũng muốn hỏi lại các bạn khán giả. Các bạn chọn gì? Ưu tiên gì? Kể cho tụi mình nghe ở trong comment thử xem. Có thể là lựa chọn của bạn trong bối cảnh hiện tại, bạn đang bao nhiêu tuổi, bạn đang trải qua những gì và bạn lựa chọn điều đó vì sao. Tụi mình cũng chỉ đơn giản là muốn nghe, muốn xem, không có gì đúng, không có gì sai thôi. Biết đâu có những ý kiến mình có thể tham khảo rất là hay. Dustin sẽ đọc từng comment. Em cũng đọc luôn. Yeah. Of course, YouTuber. Dustin cũng xin được cảm ơn Huy My rất là nhiều bởi vì theo dõi Huy My cũng nhiều rồi. Hôm nay mới có dịp ngồi tâm sự và Dustin vỡ ra một điều là biết đâu có thể trong tương lai mình có thể nghĩ ra những content, cái format mà mình có thể mời nhau. Why not? Đồng ý không? Okay. Rồi, đó là phần Q&A của Huy My và bạn sẽ chọn ra một câu hỏi không tính như câu hỏi của những người quen. Đâu là câu hỏi bạn thích nhất, ấn tượng nhất? Nói về cái câu mà cái bạn mà hỏi về chuyện mọi người nhận xét về chuyện tình cảm về các thứ ấy nhá. Tâm Như. Tâm Như, chúc mừng bạn Tâm Như. Yeah. Mình sẽ thay mặt cho chương trình Huy My và Jacob's Creek gửi tặng bạn một chai Jacob's Creek Chardonnay Pinot Noir. Thì như hồi nãy Dustin có nói, đây là một trong hai cái chai mà dòng Sparkling Wine của Jacob's Creek. Mà đây là chai rượu Sparkling Wine mà nó là rượu trắng. Còn Sparkling Rosé như mình uống từ nãy giờ là rượu hồng. Thì cái rượu trắng này thì cái vị ngọt của nó dịu hơn là chai này. Phù hợp để ăn với những cái món salad khai vị, hải sản, cheese để bạn có thể thưởng thức cùng gia đình. Và nhớ là khi mà mình thưởng thức thì mình có thể dùng cái ly flute như thế này nè. Thì đây là cái ly cơ bản để mà uống Sparkling Wine. Dustin sẽ liên hệ với Tâm Như để gửi chai này đến tận nhà bạn và hy vọng là sẽ kịp cái lúc mà bạn có thể cheers trong một khoảnh khắc nào đó, ăn mừng cùng với những người thân và gia đình của bạn. Tiếp theo, chúng ta sẽ đến với phần thử thách. Thử thách này tên là Heads Up, sẽ có chủ đề về lễ hội, về những nền văn hóa, về những cái môn nghệ thuật trên thế giới. Tại vì Dustin biết Huy My là một người đam mê nghệ thuật. Và chủ đề ngày hôm nay chương trình của mình thì cũng là ngày lễ, ngày Tết, hội họp. Cho nên không có gì bằng là chơi một trò chơi Heads Up để mà kiểm tra lại kiến thức của mình. Luật chơi là Huy My sẽ là người bắt đầu trước, Huy My sẽ đoán và Huy My sẽ ịnh xuống để lấy một tờ giấy lên. Và Dustin sẽ diễn tả cái từ này để Huy My đoán. Trong 60 giây Huy My phải đoán được 5 từ thì chúng ta thắng. Ok, càng nhiều càng tốt. Trong 60 giây là một cái lượt chơi của một người. Tụi mình sẽ phải chơi vô đẹp. Ok. Rồi, thank you. Trò chơi này á, nó sẽ là theo cái cơ cấu là hai người chúng ta cùng chơi để cùng thắng. Nếu cùng thắng thì mình sẽ cheers. Thắng hay thua gì, cheers xong Dustin cũng sẽ tiết lộ một cái fun fact về Sparkling Wine để cho Huy My và khán giả có thể có thêm nhiều kiến thức. Còn nếu mà thua thì mỗi đứa tụi mình sẽ vẽ lên mặt nhau. Bởi vì một phát Huy My là một người thích vẽ. Nhưng mà bình thường ấy là khi em vẽ tác phẩm khác, còn khi mà em vẽ lên mặt người khác với tư cách là một hình phạt ấy thì em vẽ khác ấy.
thì ngược lại anh cũng sẽ vẽ. Có được không? Có được không? Được chứ. Ok. Và thời gian, đây là một lễ hội. Cái lễ hội này là tạt nước Thái Lan. Em biết nhưng mà không biết tên. Cái gì Color Me Day à? Hay Không cái biết gì? rồi, bỏ qua sai rồi. Đây là một cái biểu tượng nước Anh, London, một cái tòa. Big Ben. Chính xác. Đây là một tác phẩm, một quyển sách của tác giả gì? Ta quên cha nó rồi. Trong cái tên này nó có một người lớn tuổi và đại dương, tác phẩm văn học. Trời ơi. Hết giờ. Hết giờ. Cheers. Fun fact về sparkling wine, có một điều mà mọi người hay nhầm lẫn. Người ta hay gọi là champagne. Thì champagne thì luôn là sparkling wine. Nhưng không phải sparkling wine nào cũng được gọi là champagne. Em biết đúng không? Em không. Bây giờ mới biết. Thì tại vì á, sparkling wine là rượu vang sủi bọt hoặc là vang nổ. Nhưng còn champagne á là tên gọi của một cái vùng đất làm rượu vang ở phía bắc của nước Pháp. Cho nên những cái loại rượu vang sủi nào được làm từ vùng Champagne của Pháp thì mới được phép gọi nó là champagne. Còn bình thường chúng ta vẫn nên gọi tất cả các loại vang sủi hoặc là vang nổ là sparkling wine. Thì đã suy nghĩ đây là một cái điều mà rất là phổ biến, dễ sai, dễ nhầm lẫn của mọi người khi mà mình gọi tất cả mọi thứ là champagne là không đúng. Đúng rồi. Ok, và hình phạt của chúng ta là mỗi đứa vẽ một hình trên mặt. Mời em. Anh vẽ trước đi. Huy My, có điều gì mà em chưa vượt qua được trong cuộc sống của mình? Hiện tại thì là giảm cân, ngay bây giờ. Em bao nhiêu cân nhỉ? Em 69 cân, em muốn xuống còn 65. Em sẽ ghi cho em nhớ rằng 69 cân là một cái ác mộng của em. Có một thời gian em đã từng 73 cân. Ok, 69. Đây là lời ghi nhớ cho Huy My. Không bao giờ đạt đến con 69 nữa. Còn anh, nỗi sợ của anh? Nỗi sợ của anh là hôn nhân. Hôn nhân à? Ok. Rồi. Ok, tới lượt anh. Bắt đầu. Là một cái nơi mà mọi người đến để tôn vinh những cái phim rất là chất. Và Oscar. nó ở Pháp. Cannes. Tiếp. Một cái bức vẽ rất nổi tiếng của một người phụ nữ mà kiểu Mona có Lisa. nụ cười mỹ hiệp, đúng rồi. Đây là một điệu nhảy rất là nổi tiếng của Brazil. Samba. Yes. Cũng ok đấy nhỉ. Một tác phẩm văn học nổi tiếng nói về một anh này yêu một cô này. Rất là- Romeo and Juliet. Đúng rồi. Một cái loại hình nghệ thuật gọi là một người Đến từ nước nào? không phải là đến từ nước nào mà là một cái kiểu như một cái định nghĩa ấy, về một cái nghề mà người này làm được rất nhiều thứ. Nghệ sĩ. Mona Lisa 1, Samba 2, Romeo and Juliet 3, Liên hoan phim Cannes 4. No! Đùa. Thiếu một cái, 60 giây là 5 cái là cũng khó. Đơn ca tài tử. Không biết định nghĩa như nào. Việt Nam. Thông qua điều này chúng ta học được nhiều. Rồi trước khi đến với vòng 2, fun fact về sparkling wine mà Dustin muốn chia sẻ với Huy My và khán giả, đó là nếu mà bạn là một người thích uống rượu vang sủi hay là sparkling wine vì cái bọt sủi hay là vì cái bong bóng, thì bạn nên dùng cái ly flute, chính là cái ly này. Khi đó nó giữ được bong bóng, cái bọt nó nhiều và lâu hơn. Còn những người nào mà không quan tâm hoặc bạn muốn thưởng thức cái hương vị, muốn ngửi được cái hương vị của rượu vang sủi nhiều hơn á, thì bạn có thể dùng một cái ly bầu mà uống rượu vang trắng cũng được. Cái ly bầu nó không giữ được cái bong bóng nhiều lâu, nhưng nó sẽ cho chúng ta ngửi được cái hương thơm của rượu nhiều hơn. Tại vì cái diện tích của mặt ly nó rộng hơn. Thực ra cái này cũng được.
Nhưng đó là những cái tips nho nhỏ để lần tới nếu mà mình có mua một chai rượu cho bạn gái á, chẳng hạn thì mình biết cách để mà mình phục vụ. Bây giờ là chúng ta sẽ phải đến hình phạt. Em ghét nhất điều gì về bản thân mình? Ngày xưa em rất là ghét răng của em, nó khớp khểnh rồi nó các thứ, em phải kẹp răng, em phải làm đủ thứ để được như bây giờ. Vì em ghét răng thì anh nghĩ là mình sẽ phải làm cho đôi môi của em nó nổi bật hơn cái răng của em. Chúng ta sẽ làm cho môi của Ohimi sẽ nổi bật hơn, và từ đó trở đi mọi người sẽ không nhìn vào răng của Ohimi, mọi người sẽ nhìn vào môi. Còn anh ghét gì trên mặt anh? Nói đúng ra thì anh không ghét gì trên mặt anh cả, nhưng mà vì em hỏi, anh nghĩ là anh ghét nhất cái môi của anh vì nó quá dày. Thế bây giờ em giúp anh làm nó mỏng lại nhé. Em là họa sĩ đúng không? Ok, em không phải là một nhà gọi là phẫu thuật, nhưng em sẽ 100% năng lực. Okay. Em dùng màu đen hả? Anh không tin tưởng vào cái tài năng của em vẽ môi cho anh lắm. Có khác cái gì đâu. Em sẽ cho nó dài hơn. Chai này đáng lẽ là đem về cho em á, thôi anh sẽ tặng lại cho em chai này về nhà. Em là em muốn uống luôn. Em nghĩ là nếu anh tặng cho em cũng muốn mở nó ngay tại đây. Ok, vậy thì mở. Mời em. Đúng rồi. Wow. Okay. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Đây là phải Không sao hết. Không, mà phải có etiquette. Yes. Vô. Bây giờ là vòng 2, mời em đứng lên, chúng ta chơi bằng hình thể và không được dùng âm thanh. Rồi. Không được tạo ra âm thanh. Rồi. 4 trong 60 giây 4 từ. Bắt đầu. Mấy từ? Đây là một điều nhảy. Tết. Tết. Tết ta. Tết dương lịch. Tết nguyên đáng. Yes. Bỏ qua. Bỏ đúng không? Bỏ luôn. Bỏ vô miệng xong rồi nhảy. Múa. Rất là Henry. Dơi da, lễ hội. Ok. Lễ hội. Ăn lễ hội của Raving. Concert Raving. Đi từ đây qua bên kia. Hết giờ. Tomorrowland. Tomorrowland. It's okay. Cái gì chúng ta nghĩ Tomorrowland chỉ có thế. Thế có đúng không? Đúng. Em chỉ nói cái to nhất đúng không? Em đi Tomorrowland chưa? Em chưa. Em có một lần em book vé Tomorrowland 4 vé nhưng mà cuối cùng thì không thực hiện được. Tại vì một trong số 2 couple break up trước khi đi. Now your turn. Bắt đầu. Một chữ trong ngực mình, trái tim, phổi. Việt Nam vươn ra thế giới. Siêu nhân, Superman. Marvel. DC. Là cái gì? Tiếp đi. Trời ơi. Avengers. Trời.
ăn húp, ăn súp, ăn cháo, ăn súp, nếm, wine tasting, uống trà, thi trà, trà gì? Trà trà thanh. Nghệ thuật trà đạo. Nghệ thuật trà đạo. Ôi khó thế. Ta fail quá. Ngả người. Ok, ok, ok. Lên. Nhòm, chụp. Chụp bay. Dù lượn. Là cái gì? Hướng. Hướng đạo sinh. Áp nghiêng pizza. Rất là vui vì Challenging. em đã được chơi với anh. Và chúng ta còn thêm một hình vẽ nữa. Mỗi người. Nào, Thế em có phải người chơi kém nhất từng đến đây không? quan trọng là chơi vui. Không vui thì vui. Vui Rất thì vui đúng không? Rồi. Bây giờ anh vẽ trước hay em vẽ trước? Anh vẽ trước đi. Ok, thế thì bây giờ cái gì cho nó scandalous? Cái chim. Một cái điều mà em muốn thay đổi bản thân. Cái chim. Em muốn thay đổi như thế nào để em vẽ lên cho giống như thế? Tỏ. Em cảm giác mặt em nó ăn mực nữa đúng không? Kiểu vẽ nó rõ luôn. Rất là ăn luôn. Wow. Và đủ to chưa em? Có cái gương em được nhìn không? Được mà em. Thế này thì vậy giữ nguyên à? Đây là bình thường. Không, Không muốn nữa. Thế còn anh? Anh muốn đầu tiên anh nhỏ lại. I can help. You can help. Cái đầu đấy thì em sẽ để nó làm mắt của anh luôn. Ok. Đấy là có một cái sợi lông ở đây ra. Cũng không liên quan. Đây có những cái vòng tròn xung quanh. Đó. Ông chọn là cái gì? Là những cái hạt đầu tiên. nó nổi lên. Tức là Anh có không? Em có. to. Anh hy vọng là trong năm mới này thì những điều mà chúng ta ghét bỏ hay là những điều mà chưa thực hiện được thì sẽ thành hiện thực. Chúng ta sẽ làm được. Em cũng cảm ơn hôm nay rủ em đến làm một cái Q&A mà em nghĩ là em chưa bao giờ được làm một cái Q&A ở một cái trạng thái như thế này. Và cười nhiều như này. Và cũng rất là mong anh có thể thực hiện được những cái mong muốn, ước nguyện về đầu tư của mình trong năm tới. Mặc dù rất là khó. Nhưng mà Dustin cũng sẽ nhân cơ hội này thì thôi xin được cảm ơn Jacob Street. Bởi vì nhờ có Jacob Street mà Dustin được chia sẻ những cái giây phút rất là vui của mình với những người bạn. Mà hôm nay là Huy My, bởi vì Vang thượng hạng thì xứng đáng được sẻ chia. Phải được uống chung. Ok, cheers. Và Dustin cũng muốn lì xì. Lì xì chúc mừng Huy My năm mới. Cảm ơn. Thường cái thông lệ của Dustin là khi mà lì xì thì phải thực hiện một cái yêu cầu. Nếu mà lì xì lại là em chưa chuẩn bị. Ok, chỉ có em thực hiện yêu cầu này thôi. Yêu cầu là Huy My hãy nói chúc mừng năm mới bằng tiếng của các loài động vật. Có thể là vì con khỉ đi. Ok. Còn có gì nữa? Còn năm sau là năm hổ. Chúc mừng năm mới. Sao con hổ lúc hổ hèn vậy? Con hổ hèn. Chúc mừng năm mới tất cả mọi người. Chúc mừng năm mới anh Dustin và những khán giả xem. Hey, Dustin on the go. Yes. Cho bao lì xì không có tiền.
Đùa thôi, có tiền, có tiền. Nhân đây thì Dustin cũng xin được cảm ơn Jacob Script đã cùng đồng hành với lại Q&A của Dustin on the go với Mimi, và chúc cho mọi người một năm mới an khang thịnh vượng và quan trọng là nhiều sức khỏe nha, để chúng ta tiếp tục bước vào năm 2022 là tràn trề năng lượng. Alright, bye bye và hẹn gặp lại mọi người vào những tập tiếp theo của Q&A. Chúc mừng năm mới. Hãy đăng ký Dustin on the Go để thưởng thức các chương trình mới nhất và nghe lại tại các nền tảng podcast.